Wow, mùi hương quen thuộc, mùi hương ai nồng say. Đây là cái đậu hũ này, nó có khác gì cái đậu hũ đậu hũ này là loại đậu hũ trắng. Bây giờ mình múc nước lẩu vô nha. Đây mình có thêm huyết vịt. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở ngay cầu số 6 kênh Tân Hóa. Thì lúc trước mình có quay cái món đậu hũ thúi của anh Kỳ Long. Thì sau khi clip lên á, thì một khoảng thời gian thì sẽ chặt là anh phải di chuyển đến địa điểm mới và nhiều bạn thì kiếm không ra cái chỗ đó. Thì ngày hôm nay thứ nhất là mình cập nhật cái địa điểm mới cho mọi người. Cái thứ hai là mình cũng thử cái món mới mà anh Long bán luôn, đó là món lẩu đậu hũ thúi. Và ở đây anh sẽ có bán thêm những loại gà miếng chiên giòn và trứng gà thảo mộc. Thì như thế nào nữa một lát chúng ta tìm hiểu. Phú sẽ lấy cái địa chỉ là 64/2B Hương Lộ 14, phường 3, quận 11 nha. Nói chung mình cứ quẹo vô kênh Tân Hóa tới cầu số 6, quẹo tới đây là tới à. Rồi, cả nhà ấn like, share và subscribe để ủng hộ kênh nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Chúng ta cùng tìm hiểu lẩu đậu hũ thúi. Ok, giới thiệu với cả nhà gương mặt quen thuộc đã từng xuất hiện trên kênh ta, anh Kỳ Long. Anh ơi, lúc mà cái clip lên đó là khoảng một thời gian sau là có nhiều khách tới nhưng mà họ kiếm không có ra anh. Tại sao anh chuyển về đây vậy? Đúng rồi, đó là do cũng là một sự bất tiện của nghề nghiệp. Thì như Phú cũng biết là mình bán cái món đặc trưng là đậu hũ thúi. Thì chính vì cái mùi của đậu hũ thúi đó cho nên nó sẽ khó cho mình bán ở những cái khu vực mà đông dân cư, đông người ở. Nên là vì lý do đó nó hơi bất cập. Thì vì vậy nên là mình hiện tại dời về địa chỉ số 15 Hòa Bình, là ngay đầu đoạn đường kênh Tân Hóa mình đi vào ngay cầu số 6 đó, kế bên chợ đêm Đầm Sen. Thì mọi người đi vào đường kênh Tân Hóa là sẽ dễ thấy mình hơn. Và lại cái khuôn viên ở đây nó trống đó, mình làm không có ảnh hưởng đến người dân nhiều nên là mình phục vụ thực khách sẽ tốt hơn. Thì cứ nghĩ là cái ống đó là anh đã khắc phục mà khắc phục không nổi ha. Bây giờ qua chỗ mới em thấy là anh có món lẩu đậu hũ thúi, trứng gà thảo mộc và gà miếng chiên giòn. Cái này là mới có gần đây ha. Đúng rồi, đây là 4 món đặc trưng của Đài Loan. Đó cũng như vì dời về cái địa chỉ này thoáng đẳng hơn, phục vụ khách tốt hơn, cho nên là mình phát triển thêm những cái món mà đặc trưng của Đài Loan để mình thưởng thức nó ngon hơn. Cũng 5 giờ mình bán hay sao anh? 5 giờ là mình bắt đầu bán, mình bán đến 10 giờ tối. Ok. Giờ là bán thường xuyên không có nghỉ ha? Bán thường xuyên luôn, không nghỉ ngày nào hết. Bữa nghe anh nói là nghỉ để đậu hũ lên men không có kịp á, anh phải nghỉ á. Đúng rồi. Rồi thôi chị, giờ mình quay món nào mình tìm hiểu về món đó ha cả nhà. Phỏng vấn hơi lạ tí xíu cả nhà, tại bếp nhỏ quá. Đây là nguyên liệu ăn lẩu hả anh Long? Đúng rồi, đây là một số món topping ăn kèm với lẩu, như là lẩu đậu hũ thúi. Thì cái nguyên liệu đầu tiên không thể thiếu đó là đậu hũ thúi. Đó, và tiếp theo là những cái món kèm theo. Như ở đây mình có là bò viên, mình có tôm tươi và mình có thêm thịt bò. Đó, đây là 3 trong món đồ ăn đi kèm với lẩu. Ủa, tôm anh luộc luôn hả? Bình thường em thấy ăn lẩu người ta để cái con tôm nó... Đúng rồi, thì đa phần á, tôm mà mình mua ngoài chợ về mình để nguyên ngày á thì con tôm nó sẽ bị ngọt và thịt nó không còn săn chắc nữa. Cho nên khi mình mua là tôm tươi, tôm sống và về mình sơ chế qua, mình cấp đông. Thì khi thực khách ăn vô nó sẽ vẫn giữ được cái độ dai, độ tươi của con tôm. Là cái này anh trần sơ qua. Đúng rồi, đây là một cái kỹ thuật sơ chế. Đó. Wow, mùi hương quen thuộc, mùi hương ai nồng say.
Đây là cái đậu hũ này, nó có khác gì cái đậu hũ đậu hũ này là loại đậu hũ trắng đã lên men theo phương thức mình mình hay dùng là đậu hũ thúi đặc biệt. Nhưng mà loại kia là mình chiên, còn loại này là mình chưa chiên và mình đem đi nấu lẩu. Mình ăn nó sẽ có độ béo nhiều hơn và cái độ thúi nó cũng đậm đà hơn, cho nên thực khách họ ăn nó sẽ ngon hơn. Em thấy trong cái này nước này có cái gì anh? Trong nước này là nước lẩu, là mình nấu bằng nước dừa và mình có dùng ớt khô, để mình làm cay cho món lẩu này. Món lẩu này đặc trưng là ăn cay. Này là bên Đài Loan họ cũng có bán này luôn. Đúng rồi, bên Đài Loan có bán. Cái hộp này hộp gì nữa? Cái này là tương đậu nành. Có tương đậu. Tương đậu nành mình nấu kèm với chung với nước lẩu. Một cái lẩu này anh bán bao nhiêu? Một cái lẩu hiện tại quán đang áp dụng là lẩu một người giá là 50.000. 50.000. Lẩu một người 50.000. Đây là nồi lẩu. Wow. Như Phú thấy nè, rất là nhiều ớt, rất là cay. Đối với những bạn thích ăn cay thì đây là đúng là một thiên đường, một lựa chọn tốt. Đó, thì cái nước lẩu này mình nấu nguyên chất là nước dừa hết và kèm theo bên trong là có huyết vịt, có tôm khô kìa, huyết vịt, tôm khô bự quá ha. Đúng rồi, chủ yếu là ớt đây cay thơm. Mình ăn nó sẽ đỡ được cái mùi của đậu hũ thúi. Chắc món này chắc cũng kiểu Tứ Xuyên ha. Đúng rồi, nó cay gần như Tứ Xuyên vậy đó. Nên là bạn nào mà không biết ăn cay hoặc không ăn được cay thì cái món này nó không phù hợp. Nhưng mà anh nấu trong nguyên liệu Tứ Xuyên nữa đúng không? Không, cái này là mình xào ớt, xào sa tế, mình làm theo nguyên liệu riêng của mình. Tôm khô bự quá. Rồi, đầu tiên chúng ta tìm hiểu món gà chiên Đài Loan ha. Đúng rồi, gà miếng Đài Loan. Nó có khác gì với của mình vậy? Nó khác nhiều. Cái thứ nhất là gà miếng chiên giòn Đài Loan là mình sử dụng nguyên liệu thịt ức gà và mình cán nó ra thành, mình thái lát nó ra làm miếng to, bản lớn. Đó, và mình ăn với muối, bắt muối. Đó, và nó có thêm cái nguyên liệu nữa là cái sốt phô mai, nó phù hợp với người Việt Nam hơn. Vậy là cái này là tức là thái ra rồi anh này nãy nói là sao? Đúng rồi, là một phần ức gà nhỏ mình thái phi lê ra cho nó bự lên, gọi là cái miếng gà. Anh đã chiên một lần rồi. Đúng rồi, ở đây mình chiên qua một lần và sau khi thực khách thưởng thức thì mình sẽ chiên lại một lần nữa cho nó chín hoàn toàn. Còn cái nồi này. Và đây là cái sốt phô mai phù hợp với cho các bé Việt Nam. Việt Nam mình thích ăn phô mai, còn bên nước ngoài họ chỉ ăn lát muối thôi. Anh múc được không? Đây cái sốt phô mai này rất là đặc biệt. Mình chấm trực tiếp với gà rất là ngon. Một phần này anh bán sao? Một phần gà hiện tại anh đang bán là 25.000. Là nguyên một miếng này thôi đúng không? Đúng rồi, đối với một miếng gà lớn và đối với một cái cánh là 30.000. Một miếng gà lớn với cánh là 30, còn một miếng là 25. Đúng rồi. Rồi mọi người xem nha, đây là miếng gà Đài Loan chiên giòn. Là miếng gà này được làm từ phần phi lê ức gà và chiên giòn lên. Đó, đây là mình làm theo kiểu truyền thống của Đài Loan. Đó. Và để phù hợp hơn cho các bé thiếu nhi không thích ăn thịt gà thì qua song đó quán còn có món là cánh gà. Cánh gà cũng làm theo những cái nguyên liệu tẩm bột chiên giòn như vậy luôn. Rồi tới món trứng gà thảo mộc đây mọi người ơi. Một trứng này nhiêu anh? Quán đang bán 1/3 trứng, vậy là 25.000. Là bán 1/3 trứng. Đúng rồi, bán 1/3 trứng. Đây là cái nồi. Ở đây là cái nồi nấu trứng. Rất là thơm. Mình có giá, có cái gì trong đây không vậy anh? Là mình ngâm cái gì trong đây anh? Ở trong này là mình nấu với trứng gà Đài Loan nấu thảo mộc. Thì thảo mộc đó là cái gì? Là gồm có những cái nguyên liệu thuốc bắc cũng như là gia vị. Mình nấu cho nó thơm, nó ngon và ăn nó tốt cho sức khỏe. Nó giống mấy cái loại mà trứng thuốc bắc người ta bán trong siêu thị, mấy cái loại. Đúng rồi, nó giống như vậy. Nhưng mà ở trong siêu thị thì người ta lột vỏ sẵn rồi. Mình đây để nguyên vỏ. Khi nào thực khách ăn thì tự lột vỏ. Và mình để trong nồi cơm điện và luôn giữ nóng cho trứng. Ok, mình chiên gà. Đấy em 2 loại nha, một loại phô mai và loại muối luôn. Ăn lẻ miếng với cánh là cũng 25 đúng không anh? Cánh là 30.000. Cánh là 30. Đúng rồi. Miếng là 25. Còn 2 cái là cứ cộng lại thôi. Tức là như anh nói là ví dụ mà lát hồi ấy nó nguội nó cũng vẫn không có bị, nó vẫn giòn. Wow.
Đấy cục giấy trên đầu tủ đây anh chị. Ok. Có cần lấy hình thêm gì không bạn? Cái miếng gà gì cái ngon quá, giống miếng cá kìa. Đó. Rồi. Muối. Lắc muối. Ủa là hai cái đều lắc luôn hả? Anh lắc một nửa hả? Một nửa để lát cho em chấm phô mai. Hay là muốn cắt ra? Nhưng mà bình thường là phô mai là anh rưới lên luôn hay là để chấm? Phô mai là mình ra chén vậy nè. Rồi mình cứ xé thôi. Xé ấy lên nè. Cái muối này có giống với cái muối đậu hũ thúi hồi kỳ anh làm không? Nó gần giống thôi chứ nó không giống. Dạ. Hai loại hả? Ớt. Ớt. Này lắc phải lắc đều hai bên. Dạ. Hai bên. Ok, món chính của chúng ta lẩu đậu hũ thúi. Rồi bây giờ các cái nguyên liệu cũng như là thành phần topping mình ăn trong lẩu nha. Dạ. Đầu tiên là chúng ta có món bắp cải. Bắp cải này khi mình nấu với nước lẩu nó sẽ không có bị ra nước, không có mềm, không có lạ. Dạ. Tiếp theo là mình sẽ có miếng, quán phục vụ hai loại, một là ai thích ăn miếng hoặc là ăn mì gói. Dạ. Mình có thể gọi trong lúc mình gọi món. Dạ. Mà ăn miếng này đúng gốc hơn đúng không anh? Đúng rồi, miếng thì nó đúng hơn. Ủa cái miếng này miếng gì vậy? Miếng này là miếng sợi nhỏ. Đúng rồi, miếng sợi nhỏ. Đó. Nấm. Chúng ta có nấm kim châm. Đó. Và một con tôm lớn, 2 hạt bò viên, và đặc biệt nữa là chúng ta có thêm vài lát thịt bò. Rồi chúng ta còn có huyết và đậu hũ nữa. Đây nguyên liệu quan trọng nhất của chúng ta. Đậu hũ. Một miếng đậu hũ thúi đặc biệt. Wow. Nguyên miếng vậy luôn. Mình không có cần cắt ra gì nha. Hành. Một chút hành lá. Rồi vậy là xong, bây giờ mình chan nước vô là xong. Bây giờ mình múc nước lẩu vô nha. Dạ. Đây mình có thêm huyết vịt. Đối với những bạn ăn cay thì xin ớt nhiều. Dạ. Cho em tí tôm khô được không? Được chứ. Nồi nấu nồi này anh tốn mấy ký cái tôm khô lần anh? Không nhiều đâu, có khoảng nửa ký à. Có riềng, có gừng. Ôi chà, cái đó là cái gì anh? Hột ớt. Ớt. Ok, cho nó hấp dẫn. Vậy là đủ nguyên liệu rồi đúng không anh? Còn thiếu một cái trứng nữa em, khi mình nấu sôi lên mình đập thêm một cái trứng vô nữa. Có một cái trứng nữa. Okay. Rồi bây giờ mình nấu lên nha. Anh nấu sơ ở đây luôn chứ không? Rồi nấu sơ lên cho nóng ra ngoài thực khách có ăn liền. Ôi chà, nhìn cũng hấp dẫn quá ha mọi người ơi. Vậy là mọi người chắc mọi người phải ăn cái bò liền á ha, để cái bò tí nó dai. Đúng rồi, hoặc là những thực khách muốn mà có bò ăn thêm, bò nhúng rất là ngon. Dạ, anh bán lẻ hay sao? Mình bán thêm một phần bò nhúng thêm là 30.000 một lạng. Dạ. Tôm thì còn đậu hũ. Đúng rồi, bất cứ thứ gì mình thích ăn món gì mình đều kêu thêm hết. Nó chỉ nằm tầm giá từ 10 đến 20.000. Dạ rồi. Ok, xong rồi, bây giờ là gần 6 giờ, bữa nay xui là hơi trời mưa. Rồi, nếu vậy tính ra là ngày hôm nay chúng ta ăn là ẩm thực Đài Loan luôn đó mọi người.
Ba món đều là phong cách Đài Loan hết, nhưng mà điểm nhấn chính của chúng ta chính là món lẩu đậu hũ thúi. Thì biểu cảm vậy thôi, nhưng mà nghĩ những ai mà thích cái món này thì không có gì sợ rồi. Mà nếu như mà ai mà chưa biết cái cách thức ra cái món đậu hũ thúi này thì lúc trước mình có quay cái clip chi tiết để làm ra món đậu hũ thúi này, là làm từ ra những cái nguyên vật liệu nói chung là có để mà lên men, không có phải là từ những cái gì mà mọi người hay tưởng tượng trong đầu ha. Rồi thôi bây giờ Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức lẩu đậu hũ thúi, gà nguyên tảng và trứng gà thảo mộc. Mình ăn cái trứng gà trước đi ha. Đây là trứng gà thảo mộc. Thảo mộc nó có nước nè, thì mình ăn thử nha. Mùi thơm thơm. Cái lòng đỏ mọi người, cảm giác nó béo hơn một chút so với trứng gà thông thường. Thực ra thì ăn nó cũng không có khác gì nhiều so với cái trứng gà mà mình ăn, nhưng mà tại vì những cái thảo dược á nó đã thấm ở trong đây rồi thì cái như là nó mình không có thấy được bên ngoài, cái dinh dưỡng nó nằm ở trong cái trứng rồi. Với cái món này thì mọi người cảm thấy ăn lạc thì mọi người sẽ xin thêm chén muối nha. Mình có xin chén muối mình chấm ăn thử. Giống muối tiêu đúng không? Nó có chút ngọt ngọt, chấm muối ăn ngon hơn. Đây món gà nguyên tảng, miếng này đẹp hơn ha, miếng cánh này quen quá, nhưng mà sao cái miếng cánh này cái màu nó không có tươi bằng cái miếng gà ha. Chắc do bột lúc chiên. Giờ mình ăn cái miếng này đi, miếng này ngon quá là phi lê. Miếng này là muối nha mọi người. Không trước đúng không? Ủa, trên bề mặt gà là có gì nè mọi người? Như là cũng có anh cũng có bỏ gia vị ở đây. Nó có vị. Trong cái nước gà này nó ướt ướt, mình cảm nhận được cái mùi như có thảo dược một tí xíu á. Ướp bột giòn. Gà ăn miếng này ngon ha, ngon. Cái muối này ăn nó sẽ mặn mặn, nó cay the the, hay nhẹ lắm. Gà không có bị khô, mềm mà có cái xớ gân. Món này nghĩ là mấy bạn nhỏ mà thích ăn gà hay là vô KFC nọ thì bây giờ chúng ta ăn thử cái này đỡ có vị được. Thật gà rất là nhiều, nó lẻ lẻ, nó mặn mặn. Bây giờ mình xé ra nha, bột giòn luôn, chấm phô mai. Đây chấm vô rồi. Súp phô mai này ngọt nha mọi người, nó ngọt đúng là hợp với con nít, hoặc là ai thích ngọt thì mình nhắm này. Rồi là cái miếng gà ăn cắn rứt vô rất là đã luôn mọi người. Sốt này ngọt á. Các bạn ngon. Ok được. Bột thì nó có chỗ dày nhưng mà nó giòn. Bột không ngán lắm. Rồi qua lẩu thôi. Băng ướp lẩu nha. Rồi cháy rồi đó. Món này lạ quá. Cái miếng đậu hũ này dạng nó dần giống qua chao rồi đó mọi người. Đây là cái mùi của nó thì loại đặc biệt. À, 5 giờ nha mọi người, 5 giờ bán tới tối.
Thì những ai yêu thích ẩm thực Đài Loan với món gà hoặc là trứng gà, ai thích đậu hũ thúi thì chúng ta ăn lẩu. Phú nghĩ mấy bạn nhỏ thì cho món ăn cái gà này được. Gà tươi mới, ăn nó có nước ở bên trong, không có bị khô, thịt ăn mặn mặn ngọt ngọt. Ồ, nó sôi rồi nè mọi người ơi. Đây, 2 viên bò viên huyết. Lấy cái đũa. Da này lẩu một người. Huyết vịt tôm. Tôi lấy bò ra trước nha, để mất công nó dài. Thử nước lẩu nào. Sôi dữ quá. Gà này em 1 miếng rồi. Như ảnh chia sẻ, nếu mà mọi người có muốn ăn thì chỉ có nước tương với lại cái sa tế thôi. Thực ra mùi đậu hũ thúi này nó cũng không có quá, cái mùi nó quá khó chịu và nó quá nồng mọi người. Vậy có ớt với lại những cái vị nó dằn lại bớt rồi. Wow. Cay. Cái nước á, lúc đầu mà mình nếm vô á thì nó sẽ hơi lạc, mà khi mà xuống cái cổ mình á thì nó có cái hậu, một chút hậu ngọt mặn mặn. Wow, cái miếng đậu hũ. Trời. Nè mọi người nhìn cái mần bên hông đó nè, nhìn giống muốn trao nè. Gấp miếng nha. Ôi trời ơi, sao gấp khó quá vậy. Ngủ đi. Cái miếng nó như nó bị đứt á, nó hơi bị rụt á. Này sôi quá. Nấm kim châm. Wow. Mọi người mà thích cái vị này mặn lên á, mọi người có thể bỏ thêm nước tương nha. Nói chung là lẩu này bị lạ. Rồi, cái sợi miếng á nó sôi quá, nó bụng. Cảm giác nó mình không có cảm nhận rõ cái sợi miếng như là nó nhỏ mỏng. Mọi người có thể ăn mì nha, mà ăn miếng nha, đúng bài. Tôi xin chén nước tương chấm miếng bò. Wow, có một cái miếng gà nữa. Cho những ai mà dạng thích chấm á, có thêm một loại nước chấm thì nó đa dạng hơn. Cái đậu này nó thanh, hậu thì hơi ngọt. Phải chấm chứ không có thể sẽ lạc. Bỏ nước tương vô đây thôi. Bò viên ngon mọi người. Ngon quá. Đúng rồi. Lấy con tôm ra cho nó nguội. Miếng nấm nữa. Trời, nãy giờ quên có cái bắp cải gì á mà nó nằm ở dưới. Này nó giòn giòn. Đây, huyết. Đậu hũ.
khói nó cứng. Yeah. Nó bể ra vậy nó sẽ thấm được hơn, nước nó sẽ đậm hơn á. Nói chung ăn xong này vẫn có một chút mùi nha mọi người. Nãy giờ mình húp thì mùi nó vẫn còn thoang thoảng nhẹ nhẹ trong miệng mình. Ngon quá. Mới mềm. Đây, nãy giờ chưa xử ăn đậu hũ. Béo rồi. Đúng là mọi người. Ở trong nó còn cái nước men đó mọi người. Nó đậm vị. Nó ngọt. Ngọt ngọt béo béo. Đây. Đậu hũ chấm thịt tươi nữa hả? Wow. Nó có thêm vị. Ngon quá. Mình lọc con tôm mà mình tôm chấm nước tương. Tôm chắc thiệt, chắc ngọt. Cách làm mà giữ được cái tôm ngon. Nó nhược là cái miếng này nó hơi bị nát đó nha mọi người. Trứng nè. Vừa chín tới luôn đúng không? Đó, hơi ớt la. Lỗi cho cái việc cay quá này là hồi nãy do xin tôm khô, uống tôm khô một đống hột ớt. Ngon quá. Nói chung là cái lẩu 50.000 ăn đáng lắm mọi người. Nó lạ miệng. Ngon. Mà đối với ai đã ăn quen nha mọi người, ăn quen đậu hũ thúi nha, hãy thử nha. Còn không mà chúng ta chưa quen thì chúng ta nên ăn những cái đậu hũ chiên trước để làm quen vừa mùi nó. Cà qua xá đảo luôn mọi người. Ok. Ok mọi người ơi, thì đây là cái xe mà lúc trước mình quay ở đường Hòa Bình. Bên kia là cái xe mới. Đó, nói chung là ngồi ở vỉa hè từ đây qua tới trong cái khu bên đây. Bên kia là họ sẽ đem đồ ăn qua. Rồi, ngày hôm nay thì gọi là ẩm thực Đài Loan thì tôi thấy là cái trứng thì ăn chấm với muối nó sẽ ngon hơn. Tại vì cái vị thảo mộc của nó sẽ cũng không có nhiều đâu. Mọi người đừng có sợ là nó sẽ bị có cái vị thuốc nhiều quá. Rất là dễ ăn. Rồi, cái món gà ăn rất là ok. Ăn với cái muối mặn mặn ngọt. Thịt gà ở trong đó, nó ướt, không có bị khô. Riêng cái lẩu đậu hũ thúi với 50.000 cho một cái phần lẩu như vậy ăn cũng rất là đã miệng. Cay đến giờ vẫn còn cay. Rồi nhớ nha, ai chưa quen với cái mùi đậu hũ thúi thì chúng ta ăn cái loại chiên trước rồi chúng ta hãy thử với cái lẩu. Còn ai đã quen rồi thì cứ tới rồi một cái phần combo ăn em như mình để nếm được 3 loại hương vị. Trứng 25.000 3 trứng, gà từ 30 và 25.000, rồi lẩu là 50.000 một phần. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Mọi người có ai đến trải nghiệm xong nhớ bình luận ở phía dưới nha. Và bây giờ thì nhớ like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.